Moth orchids, CW, mention of death and some serious medical condition. Plants are God's given gift to humanity. Mom usually said when she tries to convince me on letting her get another new plant in the house. She stood at the botanist shop, happy to get a new house plant, making it her 6th plant just this year. Mom was an avid lover of nature, obviously. In every month of every year, she visited the botany shop to get a new plant in order to replace the already dried and lifeless one in the house. Many a times, I quarreled with her for not paying proper attention to her plants and making it suffer the sun burn before finally dying off, and then, she immediately rushes off to the bank to make a redrawal, and makes her way to the botany shop to get a new plant. Our house was now home to different species of plants, all because of Mom's addiction to nature. One day, I was forced to ask her main obsession with plant and how she felt wasting her time and money in always getting a new plant, when she would have used that same time and money to go to an adoptive home and get me a brother or a sister. Yes, I was always unhappy not to have a sibling, and I have always made Mom know this from the onset. Mom had me through cesarean section, and her womb had to be cut out due to a medical condition she battled with called fibroids. After she had me, she suddenly fell in love with nature and began stocking our home with different kinds of plants. I asked her, "Mom, what do you see in this plants?" She smiled a bit and replied, "Rita, you aren't gonna understand if I tell you. I see this plants as I see my dreams while I'm asleep. They only give me hope that someday my dreams of getting us a good life will come to reality." She said. On February 16th, Mom and I had visited the botany shop as she used to. The hibiscus plant which she bought on our last visit had taken its final bow to earth. Every possible means of trying to resuscitate it from its poor state proved unsuccessful. "Gimme that one," Mom said to the botanist, pointing at a plant. "Oh. This?" she asked, looking happy and finally understanding the direction Mom had been pointing to show her preference. Mom's pointy finger was slightly bent due to an accident that occurred when she was still a child, she revealed to me. Sometimes, when she instructs me to bring her the remote in the house, I get confused at what direction she was really pointing at. "This is a moth orchids," the botanist said. "It's very lovely and beautifies the home," she added. "Let me have it," Mom said, collecting the plant from the botanist and sniffing it a little before handing over some cash. "What do you say about it?" She turned to ask of my opinion in the car. Knowing fully well I was never always happy with her buying flowers upon flowers to stock our house. "I think it's nice and lovely," I said. Just to make her happy, for 2 weeks, Mom had watered and paid more attention to the plant. Unlike she did to the previous ones she got, she always watered it in the mornings and afternoons and set it by the kitchen window of our apartment. She strongly wished to watch it bloom soonest, and always thought it to be her dreams coming true. "Rita, if this plant blooms, then know that our dreams has come to reality," she said, optimistic. We weren't wealthy, but still we weren't poor. Mom had only wished we could move out of our current apartment into a more spacious apartment and wanted a more comfortable life for us both. She made part payment for a house in an estate dominated by rich families, just 2 streets away from our home. Sadly, a month and a few days after Mom had bought this plant and devoted her time and energy in maintaining it, she took ill and was taken to the hospital. She was diagnosed with diabetes and had to stay for a month in the hospital. Every day seemed like hell to her as her health deteriorated the more. I asked the doctor if anything will happen to her. He only gave me the no head without saying a word. Mom lay on the hospital bed, looking pale and weak. She had asked me to bring a glass of water to her and I immediately went to get it. I could sense that something isn't right, and that Mom and the doctor could be hiding something from me. So I asked with courage, "Is there any problem, Mom?" "No, my angel," she denied. Immediately my countenance changed and she was quick to notice it. Then she held me by my hand and revealed to me what the doctor had said to her concerning her illness. "Rita, my girl, I have a serious condition called diabetes.
And the doctor had said it's already in its late stage, that nothing can be done at the moment. She said with little balls of tears rolling down her sparkling eyes. I wept also, knowing what lies ahead. I will lose Mom too. I said, weeping. I could see the fright of death in Mom's eye, but she tried to brazen up so to hide the feeling from me. Hoa lan bướm đêm, CVD, đề cập đến cái chết và một số tình trạng bệnh lý nghiêm trọng, thực vật là món quà của Thượng Đế ban tặng cho nhân loại. Mẹ thường nói khi mẹ cố gắng thuyết phục tôi để mẹ có thêm một cây mới trong nhà, cô ấy đứng ở cửa hàng thực vật, vui mừng vì có được một cây cảnh mới, biến nó thành cây thứ 6 của cô ấy chỉ trong năm nay. Mẹ rõ ràng là một người yêu thiên nhiên. Vào mỗi tháng hàng năm, cô đều đến cửa hàng thực vật để mua một cây mới thay thế cây đã khô héo và không còn sức sống trong nhà. Nhiều lần, tôi đã cãi nhau với cô ấy, vì không quan tâm đúng mức đến cây trồng của cô ấy và khiến nó bị cháy nắng trước khi chết dần, và sau đó, cô ấy ngay lập tức chạy đến ngân hàng để đi lại, và tìm đường đến cửa hàng thực vật học để có được một nhà máy mới. Ngôi nhà của chúng tôi bây giờ là nhà của các loài thực vật khác nhau, tất cả là do mẹ nghiện thiên nhiên. Một ngày nọ, tôi buộc phải hỏi cô ấy nỗi ám ảnh chính của cô ấy đối với cây trồng, và cô ấy cảm thấy lãng phí thời gian và tiền bạc như thế nào khi luôn có một cây mới. Khi nào cô ấy sẽ dùng chính thời gian và tiền bạc đó để đến một nhà nuôi và mua cho tôi một cây anh trai hoặc em gái? Đúng vậy, tôi luôn không hài lòng khi không có anh chị em, và tôi đã luôn làm cho mẹ biết điều này ngay từ khi bắt đầu. Mẹ đã cho tôi qua cảnh sát, mổ lấy thai, và tử cung của mẹ phải cắt bỏ do một tình trạng y tế mà mẹ phải chiến đấu với, cái tên là u xơ tử cung. Sau khi có tôi, cô ấy đột nhiên yêu thiên nhiên và bắt đầu trang bị cho ngôi nhà của chúng tôi những loại cây khác nhau. Tôi hỏi cô ấy, mẹ ơi, mẹ thấy gì ở cây này? Cô ấy mỉm cười một chút và đáp lại, Rita, bạn sẽ không hiểu nếu tôi nói với bạn. Tôi nhìn thấy cái cây này như tôi nhìn thấy giấc mơ của mình khi tôi đang ngủ. Chúng chỉ cho tôi hy vọng rằng một ngày nào đó giấc mơ có được cuộc sống tốt đẹp của tôi sẽ thành hiện thực. Cô ấy nói, vào ngày 16 tháng 2, mẹ và tôi đã từng đến cửa hàng thực vật như mẹ đã từng. Cây dâm bụt mà cô ấy mua trong chuyến thăm cuối cùng của chúng tôi đã hạ cánh cuối cùng của nó với trái đất. Mọi cách có thể để cố gắng hồi sinh nó khỏi trạng thái tồi tệ đều không thành công. Trong cái đó, mẹ nói với nhà thực vật học. Chỉ vào một cái cây của cái này, cô hỏi. Trong hạnh phúc vì cuối cùng cũng hiểu được hướng mẹ đã chỉ để thể hiện sở thích của mình. Ngón tay nhọn của mẹ hơi cong do một tai nạn xảy ra khi mẹ còn nhỏ, mẹ tiết lộ với tôi. Đôi khi cô ấy hướng dẫn tôi mang theo điều khiển từ xa trong nhà. Tôi bối rối không biết cô ấy đang thực sự chỉ vào hướng nào. Đây là loài lan bướm đêm, nhà thực vật học nói, nó rất đáng yêu và làm đẹp cho ngôi nhà, cô nói thêm, để mẹ lấy, mẹ nói. Thu thập cây từ nhà thực vật học và đánh hơi nó một chút trước khi giao một số tiền mặt. Em nói gì về chuyện đó? Cô ấy quay lại hỏi ý kiến của tôi trong xe. Biết rõ rằng tôi không bao giờ hài lòng với việc cô ấy mua hoa khi hoa về dự trữ trong nhà của chúng tôi nghĩ nó đẹp và đáng yêu, tôi nói. Chỉ để làm cho cô ấy hạnh phúc, trong 2 tuần, mẹ đã tưới nước và chú ý đến cây nhiều hơn, không giống như những lần trước, cô ấy luôn tưới nó vào buổi sáng và buổi chiều và đặt nó bên cửa sổ bếp của căn hộ của chúng tôi. Cô rất mong muốn được ngắm nó nở hoa sớm nhất và luôn nghĩ đó là giấc mơ của mình thành hiện thực, Rita. Nếu cây này nở hoa, vậy thì hãy biết rằng ước mơ của chúng ta đã thành hiện thực, cô lạc quan nói, chúng tôi không giàu có nhưng chúng tôi vẫn không nghèo. Mẹ chỉ ước chúng tôi có thể chuyển ra khỏi căn hộ hiện tại của mình đến một căn hộ rộng rãi hơn và muốn một cuộc sống thoải mái hơn cho cả hai chúng tôi. Cô ấy đã trả một phần tiền cho một căn nhà trong khu đất do các gia đình giàu có thống trị, chỉ cách nhà chúng tôi 2 con đường, đáng buồn thay, 1 tháng và vài ngày sau khi mẹ mua cây này và dành thời gian và sức lực để duy trì nó. Cô ấy bị ốm và được đưa đến bệnh viện. Cô được chẩn đoán mắc bệnh tiểu đường và phải nằm viện 1 tháng. Mỗi ngày đối với cô như địa ngục khi sức khỏe của cô ngày càng suy giảm. Tôi hỏi bác sĩ liệu có điều gì sẽ xảy ra với cô ấy không? Anh ta chỉ cho tôi cái đầu, không mà không nói một lời. Mẹ nằm trên giường bệnh, trông xanh xao, yếu ớt. Cô ấy đã yêu cầu tôi mang một cốc nước cho cô ấy và tôi ngay lập tức đi lấy, tôi có thể cảm thấy có điều gì đó không ổn, và mẹ và bác sĩ có thể đang giấu tôi điều gì đó. Vì vậy,
Tôi đã hỏi với sự can đảm. Có vấn đề gì không mẹ? Không có thiên thần của tôi, cô phủ nhận, ngay lập tức, sắc mặt của tôi thay đổi và cô ấy nhanh chóng nhận ra điều đó. Sau đó, cô ấy nắm tay tôi và tiết lộ cho tôi những gì bác sĩ đã nói với cô ấy về căn bệnh của cô ấy, Rita, cô gái của tôi. Tôi bị một căn bệnh nghiêm trọng gọi là tiểu đường. Và bác sĩ đã nói rằng nó đã ở giai đoạn cuối và không thể làm gì vào lúc này. Cô nói với những giọt nước mắt lăn dài trên đôi mắt long lanh. Tôi cũng khóc khi biết những gì phía trước, con cũng sẽ mất mẹ. Tôi khóc nức nở nói, tôi có thể nhìn thấy sự sợ hãi của cái chết trong mắt mẹ, nhưng mẹ cố gắng gồng lên để che giấu cảm giác với